Màn song ca thảm họa phá nát hit Hương Tràm của Thu Trang, Diệu Nhi tại đám cưới Vinh Râu. Màn song ca Em Gái Mưa của Thu Trang và Diệu Nhi là tông, ngang phè, khiến những khách mời trong bữa tiệc được fan cười vỡ bụng. Không chỉ là nữ danh hài nổi tiếng phía Nam, Hoa hậu hài Thu Trang còn là người đam mê hát hò. Dù không sở hữu giọng ca trời phú, nhưng bù lại, nữ danh hài không ngần ngại khoe giọng hát thảm họa mọi lúc mọi nơi. Trước đó, trong một cuộc trò chuyện với khán giả khi đi ăn vặt, Thu Trang quyết định gửi tặng tới người hâm mộ bản hit đình đám của Bảo Anh, Sống Xa Anh Chẳng Dễ Dàng. Tuy nhiên, chỉ ít phút sau đó, Hoa hậu hài tản tò vì bị ông xã chơi khăm. Mới đây, Thu Trang cùng Diệu Nhi tiếp tục gây náo loạn khi thể hiện tài năng ca hát có 102 tại đám cưới Vinh Râu Lương Minh Trang. Theo đó, vào chiều 4 tháng 12, Thu Trang, Diệu Nhi đã hợp sức dành tặng cặp tương lan tương nương hai ca khúc Em Gái Mưa và Duyên Phận. Mặc dù nhiều lần được thưởng thức giọng ca phá game của Trang Nhi, nhưng trong ngày trọng đại của bản thân, Kiều Minh Tuấn và bạn bè vẫn hết lòng cổ vũ cho cặp ca sĩ bất đắc dĩ. Hăng hái mở màn với ca khúc Em Gái Mưa, ngay từ nút nhạc đầu tiên, Thu Trang, Diệu Nhi đã khiến khán giả trong buổi tiệc bò lăn bò cười vì chất giọng ngang phè, lệch tông lạc nhịp, không theo bất cứ khuôn khổ nào. Chưa kể vì không thuộc lời, cả hai còn phải nhận sự trợ giúp từ điện thoại để hoàn thành phần ca hát. Dù biểu cảm hài hước đến thế nào, cặp song ca cũng không bù lại nổi giọng hát. Nhạc một đằng, lời một nẻo, dường như biết rõ khả năng ca hát của Hoa hậu hài và Diệu Nhi, nên chỉ cần có một đoạn đúng tông, Kiều Minh Tuấn cùng bạn bè hò hét ủng hộ và dành những tràng pháo tay nồng nhiệt, cổ vũ tinh thần cho cặp ca sĩ bất đắc dĩ. Kết thúc ca khúc đầu tiên, Diệu Nhi tản tò thừa nhận Em Gái Mưa không phải sở trường của hai chị em, mà sở trường là nhạc bolero. Ngay sau đó, cả hai tiếp tục gửi đến khách mời tại hội trường ca khúc tủ Duyên Phận. Có lẽ do nhiều lần thể hiện ca khúc này, nên so với ca khúc Em Gái Mưa, Duyên Phận được Diệu Nhi Thu Trang thể hiện khá suôn sẻ.